Ê nha, dạo này lướt ở đâu cũng gặp mì trộn, cho nên hôm nay tôi quyết định làm mì trộn luôn nè mấy bà. Hôm trước tôi có đặt cái hũ sa tế xò đẹp của nhà Thích Cay, nghe nói chỉ cần bỏ vào mì và trộn là ăn được rồi. Với lại là tôi không có biết làm cái sốt trộn mà ngon như ngoài quán, vừa là tiêu chí nhanh gọn lẹ nên là ai thèm mì trộn cũng có thể làm. Mấy cái topping đó thì mấy bà có cái gì thì mấy bà bỏ vào. Quay cái tới cái đoạn này là vừa đói bụng mà vừa thèm nữa. Rồi có bà nào mà đang thèm giống tôi không? Trời ơi, cái dĩa mì nó ngon mà nó thơm, cái vị sa tế thì nó mặn ngọt cay cay, tôi thấy ngon mà không thua gì ngoài quán đâu mấy bà. Hôm nào thèm mì trộn thì mấy bà cứ thử đi nha.